ướt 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 con ướt con ướt ướt bạn ướt nhẹ bạn nó ướt lạnh đó một đường đừng con ướt con ướt á hey, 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 chơi dơ thôi mày chơi dơ mày đừng chơi dơ à, đừng chơi dơ đừng chơi dơ đừng chơi dơ à đừng chơi dơ ướt nhẹp rồi bạn xịt ướt nhẹp rồi sao vậy nước nước vô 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 tay hả nước vô mắt hả ừ chúng cô con đừng con ướt ướt anh đó con ướt anh đó con nè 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 coi chừng gãy nè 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 đứng cẩn thận con lắc té à không cười ngồi ngồi xuống con ừ em nói Hồng Cường ngồi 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 ừ đúng rồi chúng em chúng tao đó đừng con đừng có đi lại gần đây con đừng có đi lại gần đây ngay cái chỗ quầy đó con chúng á xích ra đây con xích ra đừng con đừng có xịt chúng bát kìa nè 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 kẹt tay kẹt chân đó bên này kia kìa con này kia kìa chỗ gốc cái gốc cây á chỗ gần cái bồn nước á Ừ.
Thôi Khang ơi, nghỉ đi con, đừng có chừng trúng em á. Rồi giảm tốc độ lại đi, giảm tốc độ lại đi. Thôi về thôi, ướt hết trơn rồi, ướt nhẹp rồi, đi về. Về Long ơi, con bị ướt rồi đó, về thay đồ.